Hiền gặp phiền là có thật nha mọi người ơi. Đang nằm chiêu chiêu trên cái võng đung đưa, chưa kịp khò khò đã bị con sen túm cổ lôi đi vào phòng, ép thay đồ cô dâu chú rể. Trời đất quỷ thần ơi, trời thì nóng như cái lò hấp bánh bao, đã mệt trong chó thì chớ, giờ còn phải diễn trò hề cho con sen cười. Nó nhìn mình mà ôm bụng cười từ sáng tới chiều, cười muốn rớt cả hàm. Quay hết trên này đến trên khác, 3.800.000 cái trên TikTok mà có được miếng xương hay miếng pate nào đâu. Ủa alo, con sen này chỉ kém thực dân Pháp mỗi cái quốc tịch thôi đó. Hai đứa tụi mình, cô dâu chú rể phiên bản 4 chân, mặt mày cam chịu mà vẫn phải cười tươi như hoa. Cư dân mạng được fan cười xỉu dọc xỉu ngang. Đứa thì bảo cô dâu này hơi già nha, đứa thì chọc chú rể nghèo hay sao mà mặt cô dâu chủ ụ vậy trời. U là trời, có ai cứu tụi tôi không?